nói đi, em nói đi để... Thôi em không nói đâu, chị dẫn đi, em không nói đâu. Hi, xin chào tất cả mọi người. Vào ngày hôm nay channel Tủ Studio sẽ reaction một tác phẩm mới của Bingo. Đó là Gold. Bingo. Gold. Ok. Đó là gì nhỉ? Lái máy bay. Là máy bay à? Ok. Cái câu đầu tiên mà hay nổi tiếng là gì nhỉ? Câu đầu tiên vào nó hay nhất. Em muốn lái chị. À, em muốn lái chị. Rồi. Bây giờ thì chúng mình sẽ xem nhá. Hồi hộp, nghe bảo 18 cộng. Mọi người rất là năn nỉ mình xem clip này nhưng mình nghĩ là mình sẽ cố gắng để mình xem. Lau lại kính ấy cho rõ. Tĩnh tâm tí á. Lau lại kính ấy cho rõ. Dùng rộng quá. Còn mông mình ngược các bạn. Bài này hay. Bài này từ lúc audio này em thích lắm rồi. Nếu mà để bịt tai nghe lại và chỉ nghe pít thôi thì khá là hay. Úi giời. Nếu mà chị cái mặc bộ ấy, bộ phi công. À, tiếp viên hàng không ấy. Thì đông mình này không hiểu là gọi ai ở đây là chị. Vì con gái vì nhìn thấy sướng. Ôi mà, Nóng. chị là xinh à? Beat này nghe cảm giác có cái tiếng tinh tinh ở đằng nền giống cái bố bát họ gây á. Có thể là cái phong cách của anh này như thế. Ui nhiều gái thật. Thật sự Nhưng trông cứ giống kiểu đoạn bể bơi, cái giống kiểu hãy trao cho anh ấy. Màu này màu kiểu phim cũ này. Đó. thì nó rất là kiểu chill ấy. Nhìn mặt ông Bình thì đang hồ thực sự luôn. Tóc này giống bố bắt họ thật. Cái này như núi. Em muốn lái chị. Ui, xăm thì nhiều phết rồi. Cái điệu rất là... Trái ơi lại như gì? 2-3 giờ là đi ngủ rồi. Ui. Ôi. Tức là lẽ nên lau sạch kính trước khi xem. Em định nhắm mắt nhưng mà không nhắm được. Ui. Đi cầu bòi lái mẹ bay vào là... Úi giời ơi. Bụng hơi có mỡ tí. Đã bao nhiêu gái xung quanh mà vẫn ngồi hát chịu. Cứng. Khiếp. Vậy ở đây đi. Với ôi quần vẫn còn mát. Đủ mát. Đau đầu quá. Cái remix này là mình thấy cảm giác hơi bị sởn da gà ấy. Thế là lyric chất vai rồi. Em muốn lái chị, em muốn lái chị, em muốn lái chị. Điệu này điệu gì nhỉ? Lái Lái vô lăng ấy. Cái điệu này đây. Ôi lại lắc. Đây chị đầu tiên này. Lyric của nó có vẻ không dài, lặp lại khá là nhiều. Pool party. Skin bình gôn tiệc bể bơi. Chính thế. Không nhầm, mặt anh Bình này trông đều hơn tuổi các em mà chả thấy chị nào ở đây cả. Nhìn cái ảnh bể bơi này khá là giống trong Hãy Cho Đi Anh của Sơn Tùng. Hai hình tượng nam chính hoàn toàn là khác nhau. Nguyễn Lao Z kìa. Xem video chẳng ai đá biết rồi. MV không đến nỗi là 16 cộng lắm. Nhưng mà mông má và lyric chất thật đấy. Lyric bài này thì hay tại vì em nghe trước rồi. Nói chung là khá là khó là diễn tả, tại vì là thực sự là từ cái lyric cho tới hình ảnh là mình bị phân tâm khá là nhiều. Thế nên là khi mà mình bị tập trung vào vai MV thì mình lại không thể nào mà mình nghe rõ lời nữa. MV này cũng thấy là màu hơi tối. Em hơi nhưng mà sáng quá thì cũng lộ nhiều.
Nên Đức sẽ tối cải tiến này rất là tốt. tối này hả? Em về em phải xem lại chứ. Nhưng mà có một sự thật là cái cách hát, cái cách rap của anh Bình ấy thì nó như kiểu một lời thủ thỉ vậy, nó rất là gợi tình luôn, cảm giác nghe kiểu hơi bị sởn da gà ấy. Mình nghĩ là nếu mà các bạn thấy nó lạ thì các bạn hãy ủng hộ anh Bình Gold một like và một view nha. Rồi, vừa rồi là bingo lại máy bay. Yeah. Rất là hay đúng không ạ? Và Hay anh công nhận làm tí rất là hay. Cảm giác ok. mà. Ok, đây là bài reaction của Tú Studio và rất mong là sẽ được các bạn ủng hộ. Lại hãy nhớ like và subscribe ủng hộ kênh của chúng mình nhé. Và Ủng hộ hãy chúng đón mình nha, chờ tất subscribe cả những bài reaction tiếp theo. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Mọi người like chia sẻ, like chia sẻ. Vô bên trong là Nữ em nữ tôi tôi mê công. công.